Hi guys, welcome back to Janglen support. Nambon chawin chibai tu ni kwa hi sei diu hi le. Google Drive ma kona photo hi lo le video itiki download ding ham ti hi ga save hitin. Tun imacha sei lovin ga pan pai ta hitin. Google Drive ma lut hitin. Chi hi belau chun Drive ba umin Google Drive hi chala hi ga click kate. Hi chi ka click do ting la hi chi a hi photo ho min chai belau chun hi chi photo hi kanau photo hin chi ga download ning ka tiket hoi pen hen da download di ham na download ding aning langa hi dot thum o min dot thum hi ga click le chun aning langa dot thum hi ga click le chun hi tin o min anoi lang hi chi su su le chun download ki ti option o min hi chi download ki ti hin na click le download hi di e ta ye chỉ gạ về hồi thế file lăng ạ tôi hình gạ lụn tên gạ về ông cái tên này vậy sao ông cái tên tôi hình gallery ạ gạ lụn ông cái tên sao chỉ về leo chân chỉ cái download chạy tài gì hết thì chú Google Drive mà kona hi ehon photo hiền lăng video hay rằng là download đàn số thật khát hiện hết thì chú ini cái download gì điều hết chống chạy xe vậy hin Hi chan chuan lang. Thank you for watching this video.